Hà Nội là trái tim của Tổ quốc và chắc hẳn là trong mỗi người, ai cũng dành cho mảnh đất của thủ đô một tình cảm đặc biệt. Tình yêu Hà Nội, món quà âm nhạc lớn nhất trong năm dành tặng riêng cho Hà Nội đã diễn ra vào tối ngày hôm qua 14 tháng 1 năm 2015 tại Nhà hát Lớn, ghi nhận của nhóm phóng viên VTC14. Trong suốt 3 tiếng của đêm nhạc, hình ảnh Hà Nội hiện lên đầy màu sắc với nhiều góc cạnh khác nhau. Một Hà Nội giản dị, yên bình, mộc mạc với những hình ảnh về bãi dâu, sông Hồng, những con thuyền xa xa mờ ảo. Đêm nhạc Tình yêu Hà Nội vinh danh 3 người nghệ sĩ tài hoa của dân tộc Việt với những sáng tác vượt thời gian gắn liền với mảnh đất thủ đô Hà Nội. Đây là một cái dịp để chúng tôi có thể báo cáo với nhân dân Hà Nội rằng là nhiều năm nay chúng tôi đã vốn đã yêu Hà Nội như thế nào, vốn yêu âm nhạc như thế nào và chúng tôi là những người con của Hà Nội như vậy đấy. Không khí ngập tràn tình yêu Hà Nội trong những bài hát. Tình yêu Hà Nội không chỉ có ở những người lớn tuổi đã trải qua những nốt thăng trầm của thời gian tại Hà Nội, mà còn có ở những người trẻ, những mái đầu còn xanh. Có một cách yêu Hà Nội và mình yêu Hà Nội riêng theo cách của mình, và mình càng tự hào hơn khi mà được hát ở một đêm mà ba nhạc sĩ rất nổi tiếng của Việt Nam cùng trình diễn những tác phẩm về Hà Nội. Đêm nhạc đã nhận được sự ủng hộ từ đông đảo những khán giả, đặc biệt là những người con đến từ Hà Nội.